stop at this part, the balance sheet. And in today's lesson, we are continuing with the balances and other financial statements. You should remember that the balances is divided into two parts. The first part is total asset on the left side, and the second part is total liabilities and owner equity on the right side. And we have the formulas. The total asset equal to total liabilities plus total shareholder equity. So the amount of total assets are always equal to the total liability plus total shareholder equities. As we have learned in the last section. Now let's move on to the right side of the balances, liabilities and stockholder equities. Firstly, I would like to mention current liabilities. Now let's see what are current liabilities. Liabilities that are due and payable within a period of 12 months or less. And current liabilities includes the firm account payable, accrued expenses, and short-term note. So we can see that current liabilities are liabilities that the period of these liabilities is 12 months or less. And this is short-term liability. Cái thuật ngữ thứ nhất này nhé, các bạn nhớ cho cô current liability là các cái khoản nợ ngắn hạn. Nợ ngắn hạn các bạn, current liability là nợ ngắn hạn. Thì ở đây trong khái niệm người ta đã ghi rất rõ rồi. Nợ ngắn hạn là gì ạ? Là những cái khoản mà phải trả với cái thời hạn là nhỏ hơn hoặc bằng 12 tháng. Nha, nhắc lại này, nợ ngắn hạn là những cái khoản phải trả nhỏ hơn hoặc bằng 12 tháng. Ví dụ nhé, các cái khoản phải trả của doanh nghiệp hoặc các cái khoản chi phí gì đấy, hoặc là những cái giấy tờ có giá gì đấy ngắn hạn, tóm lại là cái gì đó phải trả ngắn hạn thì người ta sẽ gọi về cái tên là current liability. Now next come account payable. Account payable. This is the credit supplier extended to the firm when it purchases item for its inventory. This means when a company buys something for their activity, for example, buy car, buy house, or buy material, but they don't have enough money to pay at that time, the credit supplier can extend it to this firm to pay this money. In this case, the amount of money is called with the term account payable. Now let's listen to me one more times. In this case, for example, a company wants to buy something for their activities, such as buy a car, buy a house, buy material, but they don't have enough money. And in this case, they can, the credit supplier, the seller can help them by extended to this firm when they purchase this item. This means this company can make this payment later. Is that clear? Trường hợp này, cái account payable được gọi là các cái khoản phải trả. Các khoản phải trả, và lưu ý cái này thì cũng thường là ngắn hạn thôi nhé. Mặc dù người ta không nói đến từ short term, nhưng nó cũng là ngắn hạn, các khoản phải trả.
Trong trường này nhà cung cấp nhé, nhà cung cấp tín dụng tức là người cho vay nhé, sẽ giới hạn cái thời gian ra, cho phép cái doanh nghiệp này có thể mua hàng xong rồi trả sau cũng được. Đấy, ví dụ như tôi vừa nói với các bạn là một cái công ty có thể người ta rất là muốn mua một cái gì đó, xe cộ, nhà xưởng, nguyên nhiên vật liệu gì đó, nhưng mà không đủ tiền trả ngay lúc đấy, thì người ta có thể là yêu cầu cái người cung cấp này là cho tôi vay, tôi trả sau cũng được. Thế thì cái việc mà mua cái gì đấy mà chưa trả tiền vội thì người ta gọi đấy là các khoản phải trả. Nợ mà chưa trả, nhưng cái này thường là ngắn hạn thôi nhé. Now next come accrue expenses. Chờ cô tí, cô mở lại cái này cho nó rõ cái nét. Accrue expenses. What are accrued or expenses? Now let's see what are accrued expenses. Liability that were incurred in the firm operation, but not yet spent. You should focus on this point, but not yet spent. So accrued expenses are expenses that is not yet spent. For example, the company employee might have done work for which they will not be paid until the following week or month, and the wages owed by the firm to its employee are recorded as accrued wage. And accrued expenses is all kinds of expenses that company didn't pay. For example, in this case, they didn't pay their employee wages or salary, and in this case, the amount of salary is called with the name accrued expenses. Cái thuật ngữ accrued expenses là chi phí phải trả, người ta gọi là chi phí phải trả. Nó cũng là khoản nợ. Khoản nợ mà phát sinh như hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp, nhưng vấn đề là như tôi đã vừa nhấn mạnh với các bạn đấy là doanh nghiệp chưa trả. Đáng ra là phải trả rồi mà chưa trả. Ví dụ nhé, đến kỳ thanh toán lương cho công nhân rồi, nhưng mà hứa hẹn là thôi bây giờ chúng tôi nợ lương, tuần sau trả, tháng sau trả, ngày mai trả, thì tất cả những cái này nó sẽ được gọi là các cái khoản phải trả, nợ phải trả. Thì nó khác so với cái phần trên nhá, các bạn chú ý, nó khác so với account payable. Account payable là nợ người nhà cung cấp, tức là nợ cái người mà cung cấp cho mình nguyên nhiên vật liệu hàng hóa nó kia đấy. Còn accrued expenses nó liên quan đến các cái chi phí. Ví dụ điển hình như tôi vừa nói các bạn đấy là nợ lương người lao động chẳng hạn, chứ nó không liên quan đến nhà cung cấp. Liên quan đến nhà cung cấp, đến người bán thì nó sẽ là account payable. Còn liên quan đến các chi phí thì người ta gọi là accrued expenses. Được chưa? Now next comes short-term note. That's created by borrowing from the bank or other lending source that must be repaid in 12 months or less. So short-term notes are notes that the period is 12 months or less. And in this case, company have to make repayment. Make the repayment in 12 months or less. Cái tiếp theo này chúng ta gọi là short term note, tức là những cái khoản gọi là chứng chỉ để ngắn hạn, chứng chỉ vay nợ ngắn hạn. Cái từ note này nó đại diện cho các loại chứng chỉ hoặc là giấy tờ có giá ngắn hạn nhé. Thế đây nó là khoản nợ, có thể là nợ từ ngân hàng, nợ đâu đấy, tóm lại nợ đâu đấy một cái chứng chỉ vay nợ đó, trái phiếu hay là chứng chỉ tín phiếu gì đó mà có thời hạn nhỏ hơn hoặc bằng 12 tháng, tức là công ty sẽ phải trả cái khoản nợ này trong vòng 12 tháng, người ta gọi là short term notes.
Now, let's move on to the next term, long-term debt. You can see that in the contrary of short-term debt, current liability, we have a long-term debt. And all firm debts that are due and payable more than 12 months in the futures. It's called long-term debt. For example, a 20 years mortgage loans used to purchase land or buildings is long-term debt. Or another example, if the firm has issued bond and the portion of those bonds that is not due and payable in the coming 12 months is also called long-term debt. Long-term debt là các khoản nợ dài hạn. Ở đây chúng ta nói đến những khoản nợ mà doanh nghiệp sẽ phải trả trong vòng hơn 12 tháng nữa. Ở đây người ta nói là more than 12 months in the future mà. Ví dụ ở đây có hai ví dụ ạ. Ví dụ thứ nhất là một cái khoản vay để doanh nghiệp mua nhà đất gì đó mà kéo dài 25 năm, rõ ràng là rất là dài rồi, nợ phải trả rất là dài rồi đúng không? Hoặc trường hợp thứ hai là một doanh nghiệp mà nó phát hành trái phiếu chẳng hạn, mà trái phiếu đấy nó đáo hạn trong vòng hơn 12 tháng, 15 tháng hay là 2 năm, 3 năm gì đó thì cũng gọi là long term debt, tức là nợ dài hạn. And next come common stockholder equity. Common stockholder equity. Thuật ngữ này được hiểu là vốn chủ sở hữu, gọi là cổ đông bình thường này. Common stockholder tức là người sở hữu cổ đông cổ phiếu bình thường, cổ phiếu thường. Đấy, hoặc là chúng ta dịch đơn giản giống như trong slide tiếp theo, chúng ta dịch đơn giản là vốn đầu tư của chủ sở hữu cũng được. Thì nó cũng là của cổ đông, nhưng mà có điều là nó sẽ hơi khác một chút đối với cổ phiếu ưu đãi, nhưng mà thôi chúng ta cứ gọi chung như thế cho dễ, tại vì trường hợp cổ phiếu ưu đãi thì nó hơi đặc biệt một chút, cái đấy sẽ học sau. Common stockholder equity tức là cái vốn do các cổ đông thường đóng góp vào, hoặc là chúng ta gọi là vốn chủ sở hữu cũng được. As you know, common stockholders are the residual owner of a business. They are the owners of a business, and they receive whatever income is left over after the firm has paid all of its expenses. Benefit they can get, benefit from the company activity. And the event the firm is liquidated, the common stockholder receive only what is left over, but never lose more than they invested. After the firm's other financial obligations have been paid. Cái này thì người ta giải thích thêm một chút thôi, mình chỉ cần hiểu là người chủ sở hữu họ bỏ vốn, đã góp vốn vào kinh doanh và họ sẽ được nhận những gì còn lại từ cái quá trình kinh doanh của doanh nghiệp, tức là những cái lợi ích còn lại, lợi nhuận đấy, đúng không? Kinh doanh sau khi trừ chi phí, tức là bán hàng thu tiền trừ hết chi phí lãi là họ được hưởng, đúng không? Hoặc là trong cái trường hợp ở doanh nghiệp đây người ta nói là in the event the firm is liquidated, tức là doanh nghiệp nó giải thể, nó dừng hoạt động, nó phá sản, thì những người cổ đông này sẽ nhận được những gì còn lại của doanh nghiệp, tức là thôi thì còn lại bao nhiêu bán thanh lý xong chia nhau đó, và không bao giờ họ bị mất đi nhiều hơn số vốn mà họ đã đầu tư. Tất nhiên rồi, họ chỉ đầu tư từ đấy, cùng lắm là giải thể phá sản không còn gì là mất hết số vốn đấy thôi, chứ không thể mất hơn được đó. Thì thôi, cái này nó chỉ là giới thiệu thêm đặc điểm của vốn chủ sở hữu thôi. Còn bây giờ chúng ta học cơ bản, chúng ta chỉ cần hiểu là vốn chủ sở hữu là số vốn mà cổ đông góp vào trong hoạt động kinh doanh doanh nghiệp, vậy thôi. Now you should remember some new terms in this section. Firstly, current liability, account payable, accrued expenses, short-term note, long-term debt, and common stockholders equity. Nhớ nha, học luôn mấy từ mới thuật ngữ này nha. And I would like to talk to you another new terms, current asset and fixed asset. You should remember that in every company, they have many kinds of asset, and all kinds of assets that company holds divided into two kinds. The first kind is current asset, and the second kind is fixed asset. Now, let's see what are current asset and what are fixed asset.
You should remember that the total number of current assets and fixed assets is the total asset of a company. Trong doanh nghiệp ấy thì nó có nhiều loại tài sản lắm. Như hiện nay người ta chia thành hai loại nhé. Một loại là current asset là tài sản ngắn hạn, và loại thứ hai là fixed asset là tài sản dài hạn hoặc tài sản cố định. Người ta hay dùng cái từ là tài sản cố định hơn. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về loại thứ nhất là current asset nha. Current assets consist of the firm cash plus other assets the firm expects to convert to cash within 12 months or less. Now, one more time. Current asset consists of the firm cash and other kinds of assets, other kinds of current assets that the firm expects to convert to cash within 12 months or less. Như vậy thì có nghĩa là đó, tài sản ngắn hạn sẽ bao gồm có tiền mặt của doanh nghiệp cộng với một số các loại tài sản ngắn hạn khác có thời gian mà chuyển đổi thành tiền mặt trong vòng 12 tháng hoặc ít hơn. Tóm lại là tài sản ngắn hạn này là cái tiền mặt và những thứ có thể là chuyển đổi thành tiền mặt trong vòng 12 tháng. Ví dụ như các còn phải thu đó, hoặc là vàng bạc gì đó, đô la gì đó, đại loại thế, chứng khoán gì đó. Now, the next kind of asset is fixed asset. And what are fixed assets? Fixed assets are assets that the firm does not expect to sell within 1 year. Fixed assets are assets that the firm does not expect to sell within 1 year. And this kind of asset includes plant, equipment, land, and other investment that are expected to be held for an extended period of time and frequently cannot be easily converted to cash. You can see that fixed asset cannot be easily converted to cash, and the firm does not expect to sell this kind of asset within 1 year. Như vậy fixed asset đây là tài sản cố định ạ. Và tài sản cố định thì có đặc điểm là nó không thể nào mà chuyển hóa hoặc bán nó thành tiền mặt trong vòng 1 năm được. Ví dụ như máy móc thiết bị. Các bạn phải hiểu ý của người ta, đây là không phải là để bán, nếu bán thì bán được luôn, nhưng vấn đề là nó phục vụ cho hoạt động kinh doanh. Đấy, nó phục vụ cho hoạt động kinh doanh với thời gian rất là lâu dài. Ví dụ như một nhà xưởng chẳng hạn, đúng không? Đấy, hay là máy móc thiết bị, đất cát gì đó. Và không dễ chuyển đổi thành tiền mặt. Cái này thì không hề dễ dàng chuyển đổi thành tiền mặt, và nó sử dụng lâu dài trong doanh nghiệp. Nếu hiểu như thế thì đúng hơn. Ở đây người trình bày chưa được rõ ý. Không dễ chuyển đổi tiền mặt và sử dụng lâu dài cho doanh nghiệp. Đấy, máy móc thiết bị nhà xưởng có khi dùng 10 năm, 15 năm đó, thì nó rất là lâu dài, người ta gọi là fixed asset. Và đối với tài sản này thì người ta sẽ tính toán ra và cho dần cái giá trị của nó vào chi phí kinh doanh của doanh nghiệp hàng năm. Đó, người ta gọi đấy là fixed asset. Now let's come to the next financial statement, the cash flow statement. Now, so what is the cash flow statement? Now let's take a look on the slide. The cash flow statement is a report, like the income statement and balance sheet, that firm used to explain changes in their cash balance. In this case, the firm used the cash flow statement to explain changes. Ôi thế à? Đến đâu rồi? Tôi chết rồi. Đến chỗ nào rồi em ơi? Đến chỗ nào rồi nó tôi để cô dừng lại, cô mở lại. Thực ra là cái trang này nhiều lúc nó hơi có vấn đề. Đây nhá. Giờ đến cash flow statement, các bạn đã nhìn thấy cash flow statement chưa? Rồi ạ. Đó. Now, let's take a look on the slide. What is the cash flow statement? Cash flow statement is a report. It's similar to the income statement and balances that we have learned before. However, the cash flow statement is used to explain changes in their cash balances. You should focus on this form, the cash flow statement, so changes in the company cash balances over a period of time.
by identifying all of the sources and uses of cash for the period spanned by the statement. And let's take a look on the formula on this slide. Change in cash balance equal to ending cash balance minus the beginning cash balance. Thế thì như vậy là đúng không? Cái này nó tên là gì thì các bạn ghi cho cô. The cash flow statement là cái này gọi là báo cáo về dòng tiền của doanh nghiệp. Xin lỗi các bạn chút nha. Đây là báo cáo lưu chuyển tiền tệ các bạn ạ. Hoặc là đây thì nếu như dịch thì xuôi ra đây thì nó chính là báo cáo về dòng tiền cũng được. Ở trong cái bảng hệ thống các cái báo cáo tài chính của Việt Nam thì người ta nói là người ta đặt tên nó là báo cáo lưu chuyển tiền tệ. Hoặc ở đây là báo cáo dòng tiền cũng được. Thì nó cũng là một loại báo cáo tài chính nhưng mà nó lại mô tả một cái thông tin rất là quan trọng trong doanh nghiệp, đấy là những sự thay đổi trong cái số dư tiền mặt. Ở đây vừa nãy cụ đã nhấn mạnh với các bạn rồi, nó là ở đây người ta nói là to explain changes in their cash balances over periods of times. Tức là ở đây thì nó sẽ mô tả xem là cái số dư tiền mặt của doanh nghiệp nó sẽ thay đổi tăng giảm như thế nào theo thời gian, bằng việc xác định rất rõ xem là người ta thu cái gì và chi cái gì trong suốt thời gian đó. Đấy, thu tiền về thông qua những kênh nào và chi tiền ra thông qua những kênh nào. Nếu bạn nhìn vào công thức đây ạ. Ở đây người ta nói là change in cash balance, tức là những sự thay đổi về số dư tiền mặt sẽ được tính bằng công thức là bằng số dư cuối kỳ trừ đi số dư đầu kỳ. Ending cash balance minus beginning cash balance, tức là số dư cuối kỳ trừ đi số dư đầu kỳ thì sẽ thấy được chênh lệch. Và từ cái chênh lệch đó thì người ta sẽ thấy được là cái dòng tiền lưu chuyển trong doanh nghiệp theo cái chiều hướng như thế nào nha. Now let's move on to the next section. I would like to explain to you some source and uses of cash. Some source and uses of cash. Firstly, a source of cash is any activity that brings cash into the firm. A source of cash is any activity that brings cash into the firms. For example, when the firm sells goods, sell their product, and sell their services, or they can sell their own piece of equipment. And in this case, the company get money and is a short of cash. Thứ nhất là chúng ta nói về cái dòng vào. A short of cash, đây là dòng vào. Các bạn thấy slide có chuyển không ạ? Không có chuyển cô ơi. Cô thì chán thật nhờ, cô thì vẫn cứ nhìn thấy nói chuyển mà cuối cùng màn hình thì đứng yên. Mở. Các bạn nhìn thấy chuyển sang cái slide tiếp theo, chuyển sources and uses of cash chưa? Rồi nhá. Cái loại đầu tiên ở đây cô muốn giới thiệu các bạn là người ta dùng cái thuật ngữ là sources, source of cash. Nói thì nhìn thì có vẻ hơi khó hiểu, thực ra chúng ta dịch sang đơn giản đấy chính là cái dòng tiền vào.
nguồn tiền vào, dòng tiền vào thì đấy chính là tất cả các hoạt động mà có thể làm cho doanh nghiệp có thể thu tiền về. Ở đây người ta nói là is any activity that bring cash into the firm, tức là bất kỳ một cái hoạt động gì của doanh nghiệp mà lại mang tiền về cho nó thì người ta gọi là a source of cash. Còn mấy ví dụ mà cô vừa nói các bạn đấy, ví dụ doanh nghiệp bán hàng hóa, bán sản phẩm, bán dịch vụ, bán máy móc thiết bị, cầm tiền về, đúng không? Thì người ta gọi đấy là các cái nguồn tạo tiền hoặc là dòng vào, được chưa? Next come use of cash. Use cash is any activity that forces cash to leave the firm. You should focus on this from this form. In this case, cash is left the firm. Is any activity that causes cash to leave the firm. For example, the payment of taxes, the purchase of new piece of equipment, and so forth. Như vậy thì ở use of cash mình ngược lại so với a source of cash. Use of cash là dòng chi ra, dòng tiền chi ra. Nó là bất kỳ một cái hoạt động nào đó mà làm cho tiền nó chạy ra khỏi doanh nghiệp mất tiền đấy. Ở đây có mấy ví dụ như là trả thuế, đóng tiền thuế này, đóng phí lệ phí này, mua máy móc thiết bị này, mua nhà xưởng đó. Cái trên thì thu về, cái dưới thì chi ra, được chưa? And we can identify both sources and uses of cash by looking at the changes in balances entry from the beginning to the end of the period. Now let's take a look on the table on the balances of a company on the right side on the screen. We can see that the amount of cash in 2009 is $94.5 million, and the amount of cash in 2010 is $90 million. So the change is $4.5 million, and the changes is sources and uses of cash in 1 year. And in this way, we can identify that bạn cũng sẽ thấy luôn sự thay đổi. Ví dụ nhá, bạn nhìn vào dòng tiền nhá, tiền nó năm 2009